Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 20 tháng 10 của FBNC với những tin tức đáng chú ý sau đây. Bất chấp những thỏa thuận ngừng chiến, biên giới Ấn Trung chưa một ngày thực sự bình yên, có chăng chỉ là những màn rút quân hình thức và âm thầm bày binh bố trận của mỗi nước. Để rồi khi những đàm phán hòa bình chỉ còn là những câu chuyện trên bàn tròn, những màn chạy đua khí tài của đôi bên càng được dịp phô trương không ngần ngại. Theo thông tin mới nhất, 100 xe pháo tự hành Trung Quốc đang dương nòng hướng thẳng vào Ấn Độ ở biên giới. Ở một vùng chiến sự khác mà Trung Quốc phải tham chiến, đó là đấu trường biển. Bắc Kinh không muốn ở thế độc mã mãi nên đã liên thủ cùng Nga. Giới chuyên gia Trung Quốc tự tin khẳng định, sự hiệp đồng tác chiến của hai quốc gia dư sức hạ gục liên minh AUKUS của Mỹ. Trong lúc đó, bán đảo Triều Tiên lại có thêm tình tiết tăng đô sức nóng khi Hàn Quốc khai mạc triển lãm quốc phòng lớn nhất giữa lúc Triều Tiên thử tên lửa. Thời sự quốc tế hôm nay còn nổi lên những diễn biến đáng chú ý sau. Myanmar lần đầu tiết lộ mức sụt giảm ngoại hối đáng lo hậu đảo chính. Taliban lạc quan khi hợp tác với tân đặc phái viên Mỹ về Afghanistan. Đạo diễn phim người Nga tiếp tục ấp ủ dự định làm phim trên sao Hỏa và Mặt Trăng. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 20 tháng 10 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Giao tranh đến đổ máu, sau đó đàm phán ngừng chiến, để rồi hiện tại những thỏa thuận hòa bình giữa Ấn Trung đang rơi vào tình cảnh mành treo trước gió, khi mà mùa đông cũng đang đến gần. Cũng chính vì vậy mà trong những ngày gần đây, quân đội hai quốc gia liên tục sau kè nhau, phô trương uy lực thay cho những thông điệp cảnh báo. Theo một nguồn tin thân cận với quân đội Trung Quốc vừa tiết lộ, nước này đã triển khai hơn 100 hệ thống phóng tên lửa tầm xa tiên tiến tới trấn giữ vùng biên giới với Ấn Độ trên dãy Himalaya. Động thái được xem là màn trả lễ cho việc quân đội Ấn Độ triển khai 3 trung đoàn với lựu pháo siêu nhẹ M777 dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC với Trung Quốc. Trong mô tả từ một quan chức quân sự Trung Quốc, BOA đã triển khai hơn 100 hệ thống pháo tự hành BCL-181 hiện đại gắn trên xe tải dọc biên giới với Ấn Độ. Quan chức này tự tin tầm bắn của loại pháo BCL-181 do Trung Quốc tự sản xuất cao gấp đôi so với M777 của quân đội Ấn Độ. Nói thêm về loại pháo này, đây là hệ thống pháo tự hành hiện đại ở Trung Quốc. Loại vũ khí được thiết kế chuyên tác chiến ở địa hình núi cao, nhiệt độ thấp. Nhờ vào ưu điểm trọng lượng nhẹ sẽ giúp nó dễ dàng trong khâu vận chuyển và tham gia tác chiến hiệu quả ở vùng núi và cao nguyên, nơi không khí loãng ảnh hưởng đến khả năng vận hành của nhiều khí tài. Không chỉ vậy, Trung Quốc cũng được cho là đã trang bị các hệ thống pháo tầm xa hơn cho quân đội ở các khu vực tầm cao. Đơn cử như vào tháng 4, CCTV đưa tin rằng một tổ hợp pháo phản lực tầm xa từng được truyền thông Trung Quốc đưa tin rằng sẽ trở thành hệ thống pháo phản lực chủ lực của quân đội. Có mã hiệu BCL-191 đã được triển khai cho một lữ đoàn pháo binh thuộc quân khu Tân Cương, đóng quân ở độ cao 5.200m so với mực nước biển. Hệ thống 191 được giới chuyên gia quân sự đánh giá là có tầm bắn xa hơn rất nhiều so với hệ thống pháo 181. Chính điều này có đủ sức răn đe mạnh mẽ đến Ấn Độ. Chuyên gia quân sự Anthony Wang Thong có trụ sở tại Macau cho rằng Trung Quốc có lợi thế với các hệ thống pháo tầm ngắn và tầm xa, nổi tiếng đầy uy lực ở khu vực biên giới. Về phía Ấn Độ, chuyên gia quân sự nước này tiết lộ, nhận thấy rõ sự bất đối xứng về số lượng khí tài với BOA. Vì vậy, thay vì chạy đua khí tài, trọng tâm của Ấn Độ là khai thác công nghệ, lấy trí thắng lực. Đó là còn chưa kể quân đội có kinh nghiệm rất lớn khi tác chiến trong điều kiện mùa đông. Trong lúc Trung Quốc đang kẹt trong thế trận đối đầu, chực chờ bùng nổ giao tranh với Ấn Độ ở vùng biên giới, thì trên đấu trường biển, Bắc Kinh cũng đang miệt mài liên thủ với các đối tác đáng tin cậy của mình là Nga để tạo thế cân bằng với Mỹ và các đồng minh. Theo tờ Hoàn Cầu Thời báo, cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh, cuộc tập trận hải quân chung Trung-Nga khai mạc hôm thứ Năm ngày 14 tháng 10 ở biển Nhật Bản, đủ sức để hạ gục Liên minh an ninh AUKUS của Mỹ, Anh, Úc. Trong cuộc tập trận phối hợp lần này, Trung Quốc đã cử tàu khu trục cỡ lớn Thai 055 có lượng dạn nước hơn 10.000 tấn tối tân nhất của mình, trong khi Nga điều động lực lượng chủ lực của hạm đội Thái Bình Dương. Điều này chứng tỏ cả Trung Quốc và Nga đều rất coi trọng hợp tác quốc phòng song phương. Ngoài ra, các hoạt động chống tàu ngầm chung giữa Trung Quốc và Nga cũng rất đáng lưu tâm. Với việc Hải quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã gửi nhiều loại thiết bị chiến đấu át chủ bài đến cuộc tập trận, bao gồm cả máy bay tuần tra chống ngầm cánh cố định. Theo Hoàn Cầu Thời báo, năm nay Mỹ đã gia tăng các hoạt động do thám bằng tàu ngầm ở Biển Đông. Do vậy, bằng cách thể hiện khả năng chống tàu ngầm chung, Trung Quốc và Nga đã gửi lời cảnh báo tới Mỹ. Các tàu ngầm hạt nhân của Mỹ không nên hành động hấp tấp trước ngưỡng cửa Trung Quốc và Nga, đặc biệt là ở Tây Thái Bình Dương.
Nói cách khác, nếu Mỹ muốn tiến hành một cuộc phong tỏa và thiết lập vòng vây chiến lược, Trung Quốc và Nga có thể sẽ cùng phối hợp hoặc thậm chí là tích hợp sức mạnh của cả hai nước để phá vỡ mọi thế trận của Hoa Kỳ, cũng như làm sụp đổ hoàn toàn những toan tính của liên minh AUKUS. Tờ Hoàn Cầu Thời báo nhận định rằng AUKUS tiếp tục thách thức các đối thủ cạnh tranh chiến lược như Trung Quốc và Nga, nhưng nó không có khả năng đối trọng với Trung Quốc và Nga cùng một lúc. Chi tiêu quốc phòng của Vương quốc Anh xác định rằng nước này không đủ khả năng để triển khai một lực lượng hải quân lớn ở châu Á trong một thời gian dài. Trên thực tế, mục tiêu chính của Vương quốc Anh vẫn là ở Đại Tây Dương. Trong hoàn cảnh thành viên AUKUS lộ rõ điểm yếu như vậy, Trung Quốc và Nga sẽ tăng cường sức mạnh và khả năng quân sự của họ ngay từ đầu, sau đó sẽ tham gia vào hoạt động răn đe chiến lược tích cực. Bên cạnh đó, họ có thể phối hợp nhiều hơn trong những cuộc tập trận chung. Một sự vụ đáng chú ý khác được ghi nhận tại khu vực bán đảo Triều Tiên khi hai miền Nam Bắc lại tiếp tục không hẹn mà gặp, đụng độ nhau trên trường đua quân sự. Cụ thể, trong lúc cả thế giới rúng động vì màn phóng thử tên lửa mới nhất của Triều Tiên vào hôm thứ Ba ngày 19 tháng 10, thì ở Hàn Quốc cũng đang khai mạc triển lãm quốc phòng quốc tế lớn nhất từ trước đến nay trong cùng ngày. Buổi triển lãm đã phô diễn những máy bay chiến đấu thế hệ tiếp theo, máy bay không người lái và công nghệ tiên tiến khác của Hàn Quốc. Hãng tin Reuters cho rằng buổi lễ khai mạc triển lãm quốc phòng và hàng không vũ trụ quốc tế ADIS tại căn cứ không quân ở Seoul đã phần nào bị lu mờ bởi vụ phóng tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm SLBM của Triều Tiên. Tuy vậy, không thể phủ nhận, đây là buổi triển lãm mang tầm cỡ quốc tế đầy quy mô, khi có ít nhất 440 công ty từ 28 quốc gia đang trưng bày 79 loại máy bay và 68 loại thiết bị quân sự mặt đất. Khoảng 300 quan chức của các chính phủ, quân đội từ 45 quốc gia dự kiến sẽ tham dự sự kiện, kéo dài đến thứ Bảy ngày 23 tháng 10. Trong một tuyên bố, Không quân Mỹ cho biết ít nhất 170 lính Mỹ đã có mặt để trưng bày các máy bay quân sự của Mỹ. Korean Air cho biết họ đang trưng bày các máy bay không người lái với khả năng cất cánh và hạ cánh thẳng đứng. Ngoài ra, chương trình không gian của Hàn Quốc dự kiến sẽ tiết lộ về kế hoạch phóng phương tiện vũ trụ đầu tiên vào thứ Năm ngày 21 tháng 10. Phía Triều Tiên đã nhiều lần phàn nàn rằng việc tích trữ vũ khí của Hàn Quốc có nguy cơ gây mất ổn định tình hình bán đảo. Theo dữ liệu của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, xuất khẩu vũ khí của Hàn Quốc trong giai đoạn năm 2016 đến 2020 cao hơn 210% so với năm 2011-2015. Trở lại với Myanmar, sau nhiều tháng ngày rơi vào hỗn loạn kể từ sau cuộc đảo chính hồi tháng 2, Bộ trưởng Đầu tư và Quan hệ Kinh tế Đối ngoại An Nang O vừa có chia sẻ với hãng tin Reuters vào thứ Ba ngày 19 tháng 10 rằng các nhà chức trách của chính quyền quân sự đang làm hết sức mình để vực dậy một nền kinh tế bị tàn phá ở Myanmar. Điều đáng nói là vì Bộ trưởng này cho rằng chính các tác động từ nước ngoài ủng hộ chính quyền dân sự đã bị lật đổ là nguyên nhân gây ra tình trạng khủng hoảng của đất nước bên cạnh các tác động của dịch Covid-19. Đồng tiền trà của Myanmar đã mất hơn 60% giá trị vào tháng 9 sau khi quốc gia Đông Nam Á này bị khuấy động bởi nhiều tháng biểu tình, đình công và kinh tế bị tê liệt sau cuộc đảo chính. Bộ trưởng An Nang O cho biết lạm phát đã tăng lên 6,51% từ mức 1,51% kể từ khi quân đội nắm quyền. 6 công ty nước ngoài cũng đã nộp đơn xin phép rời khỏi Myanmar kể từ cuộc đảo chính và những công ty khác đã tạm ngừng kinh doanh. Đáng quan ngại là dự trữ ngoại hối của Myanmar chỉ còn lại ở mức 11.000 tỷ baht, tương đương 6,04 tỷ đô la theo tỷ giá chính thức của Ngân hàng Trung ương. Đây là lần đầu tiên Myanmar tiết lộ mức ngoại tệ của mình kể từ sau cuộc đảo chính. Được biết, số liệu của Ngân hàng Thế giới công bố vào cuối năm 2020 cho thấy Myanmar thời điểm vẫn còn nằm dưới sự quản lý của chính phủ dân sự, có 7,67 tỷ đô la dự trữ ngoại tệ. Như vậy, mức ngoại hối của Myanmar đã bốc hơi 1,63 tỷ đô la kể từ sau cuộc đảo chính. Nói về lời cáo buộc của Bộ trưởng Đầu tư Myanmar khi được hỏi những quốc gia nào đã hậu thuẫn phá hoại kinh tế và có bằng chứng gì, ông An Nang O từ chối nói rõ, chỉ nói chúng tôi đã nhận được một số bằng chứng về cách họ can thiệp. Ông An Nang O cho rằng truyền thông quốc tế đã thổi phồng chính biến tại Myanmar và nói thêm, hy vọng rằng trong một vài tháng nữa, chúng tôi sẽ có thể khôi phục lại tình hình bình thường của mình. Một quốc gia khác cũng đang lâm vào tình trạng khủng hoảng ở châu Á, đó chính là Afghanistan. Tuy vậy, vào hôm thứ Ba ngày 19 tháng 10, chính quyền mới của Taliban cho biết họ hy vọng sẽ xây dựng một bước tiến đầy tích cực với đặc phái viên mới của Hoa Kỳ về Afghanistan. Trước đó, ông Zalmay Khalilzad, người đã giữ chức đặc phái viên Hoa Kỳ về Afghanistan từ năm 2018 đã xin từ chức, trong bối cảnh nhiều chỉ trích từ các quan chức Hoa Kỳ đã nhằm vào ông liên quan đến những điều khoản đàm phán thất bại về việc rút quân. Người thay ông Khalilzad là cấp phó Tom West. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao của chính quyền Taliban Abul Wahab Baqi cho biết trong một tweet,
Chúng tôi lạc quan về việc tiến tới một tương lai tốt đẹp với đại diện mới là ông Tom West và việc thực hiện đầy đủ thỏa thuận Doha sẽ giúp bình thường hóa quan hệ giữa cả hai chính phủ. Việc ông Khalilzad ra đi với tư cách là đặc phái viên hàng đầu của Hoa Kỳ tại Afghanistan đã được công bố vào thứ Hai ngày 18 tháng 10, chưa đầy 2 tháng sau khi Hoa Kỳ hỗn loạn rút quân khỏi Afghanistan và Taliban tiếp quản đất nước. Trong nỗ lực thúc đẩy ngành kinh tế phát triển hơn nữa, Trung Quốc đã tiến hành tự đóng con tàu du lịch lớn đầu tiên. Theo cập nhật từ nhà sản xuất tàu, công đoạn xây dựng cấu trúc của con tàu du lịch này đã được hoàn thành vào hôm thứ Hai ngày 18 tháng 10 tại Thượng Hải. Hợp đồng thiết kế và đóng tàu du lịch đã được ký kết tại hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc đầu tiên vào tháng 11 năm 2018. Và công ty Shanghai Weiguoshao Shipbuilding, một công ty con 100% vốn của tập đoàn China State Shipbuilding Corporation Limited, đảm nhận việc đóng mới và bàn giao tàu du lịch. Việc đóng tàu du lịch chính thức được khởi động vào ngày 18 tháng 10 năm 2019 và dự kiến hoàn thành vào tháng 9 năm 2023. Để có thể hoàn thành con tàu du lịch lớn Made in China đầu tiên, sẽ phải có sự góp công từ nhiều lĩnh vực, bao gồm sản xuất, cơ điện, kiến trúc, trang trí, văn hóa và nghệ thuật. Theo các chuyên gia, việc đóng tàu du lịch cỡ lớn đầu tiên trong nước sẽ giúp chuyển đổi sâu hơn các ngành liên quan. Nghiên cứu của Hiệp hội các hãng tàu du lịch châu Âu cũng nhận định rằng, việc đóng tàu du lịch có thể thúc đẩy sự phát triển của các chuỗi công nghiệp liên quan của Trung Quốc, chẳng hạn như sửa chữa tàu, công nghiệp phụ trợ, cảng nhà và bán lẻ. Ngoài ra, các chuyên gia đánh giá, dự án tàu du lịch lớn đầu tiên của Trung Quốc phải cần đến 25 triệu bộ phận từ hơn 800 nhà cung cấp. Do vậy, phải mất hơn 10 triệu giờ để đóng thành công con tàu du lịch này. Với sự tham gia của công nhân từ nhiều lĩnh vực khác nhau như xưởng đóng tàu, nhà sản xuất đơn vị cabin và nhà máy lắp ráp phụ, đó cũng là lý do nó được kỳ vọng sẽ tạo ra hàng trăm nghìn việc làm. Trong cuộc đua chống biến đổi khí hậu, Thủ tướng Anh Boris Johnson hiện đang đặt ra tham vọng về một cuộc cách mạng xanh sẽ buộc các nền kinh tế phương Tây loại bỏ thói quen sử dụng nhiên liệu hóa thạch từ hàng thế kỷ trước, bằng cách công bố một chiến lược phát thải cân bằng vào hôm thứ Ba ngày 19 tháng 10. Bộ trưởng Chính sách Thương mại của Anh, ông Gresham trong cùng ngày thứ Ba đã ước tính rằng chiến lược phát thải cân bằng Net Zero của Anh sẽ còn giúp tạo ra 440.000 việc làm mới trong các ngành công nghiệp xanh vào năm 2030. Chiến lược đặt ra là chúng tôi sẽ hoàn thành mục tiêu sử dụng phương tiện không phát thải theo cam kết năm 2030 về việc chấm dứt việc bán xe ô tô và xe tải chạy bằng xăng và diesel mới, ông Hen lưu ý thêm. Thủ tướng Johnson, người từng bày tỏ hoài nghi về biến đổi khí hậu, giờ đây đã ban hành chiến lược Net Zero dài 368 trang của mình, với mục tiêu sẽ đưa Vương quốc Anh lên vị trí tiên phong của các nền kinh tế xanh, buộc các đối thủ như Trung Quốc và Nga phải đi theo sự dẫn dắt của London. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng những thông tin thú vị liên quan đến bộ phim được quay trên không gian thực tế đầu tiên của đoàn làm phim người Nga. Sau 12 ngày quay phim trên trạm vũ trụ quốc tế, đạo diễn phim người Nga Klim Shipenko cho biết hôm thứ Ba ngày 19 tháng 10 rằng ông đang ấp ủ dự định làm một bộ phim tiếp theo trên mặt trăng hoặc thậm chí sao Hỏa. Trước đó, đạo diễn Shipenko và nữ diễn viên Yulia Fresil đã quay trở lại trái đất vào Chủ nhật ngày 17 tháng 10. Sau khi tiến hành hơn 30 giờ quay tài liệu cho tác phẩm The Challenge, được coi là bộ phim vũ trụ đầu tiên và được truyền thông Nga ca ngợi là thành tích đánh bại thế giới. Khi được hỏi về phần tiếp theo có thể diễn ra trên mặt trăng hay không, ông Shipenko nói trong một cuộc họp báo rằng chúng tôi tin là những bộ phim về không gian sau này nên được quay trong không gian thực tế. Nếu là về mặt trăng, hãy lên mặt trăng. Nếu là sao Hỏa, hãy lên sao Hỏa. Tại sao không làm như vậy? Tại sao điện ảnh phải quay trong phim trường giả? Đạo diễn Shipenko cho biết những bước tiếp theo để hoàn thành The Challenge sẽ tiếp tục cho đến cuối năm sau và các cảnh không gian có thể sẽ chiếm từ 25 đến 35 phút của phần cuối cùng. Anh ấy cho biết chưa có ngày nào được ấn định cho việc phát hành, nhưng có thể sẽ có những đoạn giới thiệu trước từ phân đoạn không gian. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBMC trong các bản tin tiếp theo.